Rồi, xong tôi rồi. Đây là Sigma 35mm f1.4 ARC đời 2, chiếc lens dành cho máy có cảm biến full frame. Các bạn nghĩ chiếc lens này có gì đặc biệt? Hay là các bạn có kỳ vọng gì về chiếc lens này hay không? Điều đầu tiên khiến mình chú ý khi cầm chiếc lens này là kích thước của nó. So với phiên bản đầu tiên thì Sigma đã làm cho chiếc lens này nhỏ hơn đáng kể. Ngoại hình thì có đầy đủ các vòng xoay và nút bấm. Nói chung là mình thấy nó bình thường như bao chiếc lens cao cấp khác. Chiếc lens này khi mới chụp thì mình thấy rõ một điều mà mình nghĩ là các bạn cũng sẽ thấy. Những tấm hình này mình chụp ở khẩu độ f1.4 và các bạn hãy để ý những góc khung hình. Nó hơi tối đúng không? Mình nghĩ đây là tính năng chứ chắc không phải lỗi đâu. Dù sao thì đây cũng là cái hiệu ứng giúp cho bức ảnh có chiều sâu, hướng ánh nhìn vào giữa khung hình. Mình thấy là nhiều người vẫn sẽ thích cái kiểu hiệu ứng tự nhiên như thế này. Còn nếu bạn không thích thì có thể loại bỏ nó ở phần hậu kỳ. So với Sigma 35 đời đầu tiên thì ở đời 2 này mình không còn thấy rõ cái hiện tượng viền tím. Ở những chiếc lens thông thường khác, nếu mà chụp ở góc độ này thì sẽ rất là dễ thấy hiện tượng viền tím. Nhưng mà với chiếc Sigma 35 đời 2 này thì như các bạn thấy đó, với mức giá rẻ hơn khoảng 450 đô so với Sony GM là cũng gần hơn 10 triệu á, thì các bạn nghĩ sao? Liệu chiếc lens này có phải là một cái món hời quốc dân dành cho tiêu cự 35 không? Sự khác biệt lớn nhất đến từ động cơ HLA mới, không còn cái sự chậm chạp từ thế hệ cũ. Sigma đời 2 bây giờ lấy nét cực kỳ nhanh và êm. Nhưng mà bất ngờ lại nằm ở hiện tượng focus breathing. Hãy nhìn cách khung hình của Sigma được giữ nguyên khi mà chuyển nét. Gần như là không thấy focus breathing luôn. Hồi đó mình dùng 35GM thì vẫn còn bị focus breathing. Sony 35GM thì mình bán cũng lâu rồi, giờ mình cũng không còn giữ nhiều sụt. Nhưng mà thật sự thì mình thích cái trải nghiệm lấy nét trên chiếc Sigma 35 ARC đời 2 này hơn. Độ sắc nét ở tấm ảnh tại f1.4 là điều không cần phải bàn cãi đối với dòng ARC. Nhưng mà cái điểm đáng nói ở phiên bản đời 2 là nó vẫn giữ được cái độ chi tiết ở phần rìa khung hình. Về bokeh thì 11 lá khẩu nó cũng mang lại cái độ mềm mại nhất định. Dù ở cái phần rìa vẫn có một chút hiện tượng mắt mèo. Cái lớp phủ chống lóa trên chiếc lens Sigma này nó kiểm soát flare rất là tốt, giúp cho mình có được những cái trải nghiệm quay ngược sáng rất là thích. Nếu mà bạn chưa hình dung được một chiếc lens tệ khi quay ngược sáng nó sẽ trông như thế nào thì mình có ví dụ luôn. Cái này chia sẻ riêng về tiêu cự 35. Đây là một cái tiêu cự ưa thích của mình. Nó vô cùng linh hoạt khi mà một mình nó có thể giúp mình quay đủ những shot quay toàn trung cận, đủ để kể một câu chuyện.
Nhưng mà có thể đối với vài người thì tiêu cự này hơi nửa nạc nửa mỡ. Không quá rộng mà cũng không quá hẹp. Cái này chia sẻ ngoài lệ về lens Sigma nha. Mình đánh giá rất là cao về độ bền cũng như là chất lượng kính của lens Sigma. Tại sao? Đây là chiếc Sigma 1740 của mình. Trong một lần đang quay thì mình đã bất cẩn làm rơi nó. Filter thì bể tan tành. Nhưng mà phải nói là trộm vía, rất may là cái lens không bị sao. Mặc dù là các mảnh filter dính vào kính, nhưng mà khi mình lấy ra được thì kính cũng không trầy. Và đến bây giờ thì rất là may chiếc lens của mình vẫn hoạt động bình thường. Anh em nhớ like video để mình có động lực drop test Sigma 35 nha. Bây giờ thì tụi mình sẽ rời khỏi Đà Lạt và mang Sigma 35 đến một nơi. Từ Đà Lạt tụi mình mất khoảng hơn 20 tiếng để tới đó. Thì các bạn có đoán được là nơi nào không? Mình nhá hàng vậy thôi chứ các bạn đợi clip tiếp theo nha. Không biết là các bạn còn thắc mắc gì về chiếc lens này nữa không? Nếu có thì cứ bình luận bên dưới nha. Cảm ơn đã xem video này.